chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của bọn mình là chocopie.squishy đây. Và hôm nay mình sẽ làm cái video là báo giá những em squishy Nhật mới về. Và đợt này mình chỉ về được tầm 30 em thôi mọi người, 30-31 em squishy Nhật. Thế mọi người phải thật nhanh tay nha. Ok, bây giờ chúng bắt đầu vào video thôi. Trước khi vào thì mình muốn nói với mọi người là Hà Nội đã trở lạnh rồi, nên bạn nào ở Hà Nội thì hãy nhớ mặc ấm vào nha. Và đây tay mình có bị đau như này mọi người, thông cảm đừng để ý nhá. Ok, bây giờ thì vào thật. Hôm nay mình quay buổi tối và mình sử dụng đèn này để quay này mọi người, thế nên là ánh sáng sẽ hơi khác một chút mọi người thông cảm nha. Nhưng thay vào đó ý, thì mọi người chuẩn bị cho mọi người nhìn nha. Đây, nó rất là rõ hình squishy luôn đó mọi người. Đấy, mọi người thấy rõ được squishy luôn này. Mình sẽ báo giá luôn nha. Đầu tiên là một em hải cẩu mini như này. Những em mini này chỉ có giá từ 10 đến 12k thôi nha. Đây là một em bánh xếp 2 tầng, mình chỉ về được duy nhất một em thôi và em này cực kỳ là mềm luôn. Đây là một cục một em marshmallow nhân kem, cũng về được một em thôi, nhỏ mà có võ nha. Đây là slow. Đây là một bé khoai tây chiên. Bé này mình thấy cũng rất là ít người bán này. Mình cũng rất là muốn giữ cho mình một em luôn. Xinh lắm luôn nha. Và đây là một bé lát bánh mì. Cái bánh mì này thì giá sẽ rẻ hơn một chút bởi vì là em này có mấy cái vết lỗi ở đây á mọi người, nhưng mà cực kỳ là chậm tăng luôn. Và cuối cùng là em kem mini. Bao bì đợt này rất là kiểu cứng cáp mọi người. Đây cho mọi người nhìn nha. Ok, đây là những em có giá là từ 10 cho đến 12k thì mình sẽ ghi giá và mọi người ID cho mình để hỏi để biết chi tiết nhé. Thế là những em có giá là 13 đến 14k. Ở đây là mình có 2 em tiên cá này. Đó, ui, để mình sẽ focus lên nha. Đó, rất là rõ luôn phải không? Em này thì có đầy đủ mặt mũi và miệng nữa, rất là mềm và chậm tăng. Em này thì không có miệng nha mọi người, nhưng em này mềm hơn này và cũng slow hơn một chút ít nữa. Tiếp theo là mình về được một em cầu vồng. Thì chất em này thì khỏi bàn rồi nha mọi người, vừa mềm vừa slow, chất rất là mịn. Một bé ngựa lần đầu mình về luôn và cái móc khóa sát rất là xịn sò. Đó, em này cũng có độ mềm và slow, mặc dù em này khá là mỏng á mọi người, nhưng mà cái mẫu này để treo thì rất là xinh luôn. Đây mình sẽ bóc thử cho mọi người nhé. Tay mình đã sạch sẽ rồi á, chứ không phải là bẩn đâu nha, mọi người yên tâm. Nếu mọi người thích ánh sáng này thì comment ở dưới cho mình biết nha. Ok, tiếp theo là mẫu lần đầu tiên mình cũng về luôn, đó là một bé lạc này. Bé này thì có bị nứt icon ở đây, thế nên là giá rẻ thôi, mà em này cực kỳ là mềm và chậm tăng luôn. Mình tìm một cái bao bì vừa ít luôn đó mọi người, nhìn cưng xỉu luôn á. Mình chỉ còn rất ít bao bì kính thôi nên là bạn nào muốn kèm bao bì kính thì ID mình nhá, không mình sẽ kèm bao bì hoạt hình nha. Đây là một bé cheese, chưa bao giờ là hết hot luôn nha mọi người, vừa về là hết sạch luôn, vẫn mềm slow. Và cuối cùng là một bé donut như này. Ở phần trên là một lớp keo sữa, bằng kiểu keo sữa lớp nó sẽ cứng một chút ít nhưng mà nó vẫn cực kỳ là mềm và chậm tăng luôn á. Này lớp ở dưới này mọi người, lớp ở dưới thì là squishy nha. Và đây là kèm cốm trái tim cực kỳ là cute này. Giá sẽ ở phần góc màn hình nha mọi người. Đây là những bé có giá là 13k này. 2 bé macaron hồng size lớn. Đó, bạn thấy bao bì bóng không? Mình mới thay ra mình quay video luôn á. Và 2 bé Sumiko màu xanh hả? Cái này mình không biết đặt tên là gì luôn á. Cái này là hàng mới, rất là đặc luôn. Thế là những bé có giá từ 14 đến 15 nghìn. Đầu tiên là mình chỉ về được duy nhất một bé vịt vàng thôi. Đợt này thì em này là màu vịt nhạt nha. Mình sẽ bỏ cho các bạn xem luôn này. Vẫn rất là mịn luôn. Đó. Và chất thì vẫn như vậy thôi này. Rất là mềm này, mịn. Và độ slow mặc dù không có cho lắm nhưng mà bóc vẫn cực kỳ là thích. Tiếp theo là 2 bé ngựa hồng. Hai bé này thì phải nói là cực kỳ là slow luôn. Đó. Đây là shop nha mọi người, không phải lỗi nha. Bé nào cũng slow Xinh. Và đây mình về được 2 bé bánh kem. Một bé vị sô cô la, một bé vị dâu. Mình nghĩ là vị dâu sẽ đắt hàng hơn á, vì sô cô la nó hơi cứng và không có độ chậm tăng cho mấy. Và đây là em màu trắng này, cực kỳ là mềm mịn và chậm tăng luôn. Và đây là những bé có giá là 15k. Đây là một bé khủng long và một bé đầu thỏ nha, cũng là lần đầu mình về luôn. 2 bé đều có thể cắm bút vào để viết và có thể bóp xả stress trong giờ học này mọi người, nhưng vẫn phải tập trung học đó nha. Nó rất là mềm. Em thỏ này thì chất đặc và rất là mềm luôn. Ý mình là chất đặc nhưng mà rất là slow nha. Nó nhanh quá bị lý quá mọi người. Ok, tiếp theo là một bé bánh quy có khóa sắt như này, rất là xịn sò luôn. Em này thì mình sẽ được báo giá 17k nhưng mà em này do bị hơi cắn hơi đằng sau này một chút đấy mọi người, nên là mình báo giá là 15 thôi. Bạn nào chốt nhanh thì mình báo giá là 14 thôi nhé. Em này cực kỳ là mềm, chất rất là kiểu nó có một lớp bột bên trên đó mọi người. Tiếp theo là không hẳn xa lạ là một em đầu thỏ, vẫn rất mềm và chậm tăng thôi. Một em bánh ốc này, em này thì cực kỳ mềm luôn, chậm tăng nữa này. Một em bánh cuộn, mình chỉ về được một em thôi mọi người nhanh tay nha. Em này thì siêu hot rồi. Và cuối cùng là 2 em hải cẩu. Đó, cực kỳ là mềm luôn. Dù là hàng loại 2 nhưng không khác gì hàng loại 1 luôn đó mọi người. Tiếp theo là mình có những cái em squishy chất Indo như này nha mọi người. Mình về được một ít em thôi. Đây là em popcorn, là em bỏng ngô này. Em này thì không lỗi nha, rất là đặc và mềm, rất là chậm tăng. Đây là một em khoai tây chiên và em này thì có lỗi nha mọi người. Đó. Và đường biên thì chỉ bị như này thôi chứ không bị rách nha, kiểu bị hơi chấm một chút thôi á.
Và đây là một em donut mèo, rất là mềm, rất là đặc và chậm tăng. Cái này bị lên màu một chút nhưng mà cũng không ảnh hưởng mọi người, nên mình cũng sẽ bán giá rất là rẻ thôi. Đây là một em donut này, siêu chậm tăng đó mọi người, chất đặc mềm, không cứng nha, đặc nhưng không cứng. Đây là em khoai tây chiên, em này thì có lỗi nha mọi người, đây đường bên này hơi bị tách ra một chút và bị lòi một số, đây là nó bị thừa ra. Nhưng mà cực kỳ là mềm đây nha, mình không dùng tính lực nào này, rất là mềm luôn. Đây là một em nước cam, cái này thì không lỗi, rất là mềm, đây là mềm lắm luôn đó mọi người, chậm tăng nữa. Đây là một em almond cái này thì lỗi rất là nặng luôn, bị chéo mút hẳn một cái phần đầu nữa mọi người, và bị rách ra như này nữa, nhưng phần dưới thì cực kỳ là mềm. Mọi người nghe tiếng mình bóp thì biết nó mềm cỡ nào rồi luôn. Ok, cuối cùng là một em mặt này Mickey nha, em này thì chất hơi cứng một chút, mọi người dùng để móc khóa thì sẽ ấy hơn. Cũng có độ chậm tăng nhưng mà nó rất là ít luôn. Em này thì mình chỉ bán giá là 8k thôi nha, để cho nhìn nó thẩm mỹ ra, mọi người có like trần đằng sau này. Những em này thì mọi người ID mình báo giá sau nha. Và cuối cùng là những em squishy loại to và trung bình. Đây là mình có một cái bút hình cà rốt nhá. Mình đã sẽ rách vào bì rồi này, trời ơi, chứ mình sẽ đổi nhá. Đây là mình có một bút hình cà rốt. Đây, cắm bút vào trong này, viết nha. Không có độ chậm tăng nhưng mà khá là mềm. Ở đây bị dính màu vàng mọi người. Biên không bị rách gì nha. Ok, bỏ vào đây. Tiếp là một em này là em khoai tây chiên cỡ lớn. Em này mới tinh luôn, cực kỳ là mềm và slow. Em này lớn lắm, tay nó to lắm ý. Tay mình thuộc dạng tay to rồi mà em này kiểu rất là to luôn. Mình recommend các bạn mua em này nha. Và cả em chuối nữa, mình chỉ về được 2 bé thôi. Bé nào cũng là chất loại 1 này. Và không hề có móc khóa nha mọi người, không có móc khóa, là bóp nó không bị vừa cái tay của mình ấy. Đây, chất mình cho các bạn xem kỹ hơn này. Nó mịn này. Nó mịn chứ không phải chất dính mọi người, nên là bóp nó không sợ bị bẩn nhiều ấy. Chất nó rất là trơn, cực kỳ là chậm tăng nữa. Mình chỉ có 2 bé duy nhất thôi nha. Một bé chuối có giá là 25k, còn bé khoai tây chiên có giá là 30k. Và cuối cùng bé cà rốt này chỉ có giá là sẽ có giá rẻ thôi, em này có giá là 14 nhá, rẻ lắm đó mọi người. Tiếp theo thì mình muốn thanh lý là 2 em bé squishy như này. Thứ nhất là squishy bắp ngô này mọi người. Cái này rất là mềm luôn và hơi bị nứt một chút, trên này thì hơi dơ. Và em này chỉ có giá là 15k thôi nhá mọi người, cực kỳ là mềm luôn. Và bạn mua thì mình sẽ kèm bao bì sau nha, chứ không phải là mình để trần như này mình ship đi đâu. Và đây là một quả đào này thì bị nứt sơn này, bị rách này. Mọi người có thể về cắt ra và để làm handmade nha, vẫn sử dụng được á. Đó, mình sẽ vạch hết tất cả lỗi ra cho mọi người. Đấy, đó. Và em này chỉ có giá là 15k thôi nha, hai này đồng giá là 15k. Mình quên nói là đây sẽ là những bao bì mà mình sẽ kèm cho mọi người đợt này nha. Đây là bao bì kính thì mình chỉ còn 3 cái thôi, 4 cái. Đây những bao bì mình kèm này. Đó, bao bì đủ màu luôn mọi người ơi. Đây nha. Yên tâm, mình sẽ kèm đủ cho tất cả các đơn. Và bên cạnh đó thì mình sẽ có một cái sticker chữ như này, thì mình sẽ dán lên từng cái đơn ấy. Tên của bạn đó là kiểu chữ cái đầu tên của bạn đó, để khi mà nhận thì sẽ không bị nhầm đơn, sẽ biết là ví dụ khách tên là Nhi chẳng hạn thì mình sẽ dán chữ N lên này, thì khi mà nhận thì biết đó là đơn của Nhi chứ không phải là bị mình ship nhầm địa chỉ hay gì á. Ok, thì video của mình đến đây kết thúc rồi. Nếu các bạn muốn mua hàng thì hãy xuống phần mô tả nha, ID cho mình ở Facebook chocopie.squishy hoặc là Instagram chocopie.squishy, hoặc là mọi người sẽ có thể inbox đặt hàng qua Messenger và mình sẽ tạo đơn trên Shopee cho mọi người. Mọi người sẽ áp mã và áp dụng xu vào. Mọi người hãy nhớ là sẽ cộng tầm từ 5 đến 10% phí phụ phí của Shopee mọi người. Ok, bây giờ thì bye bye, hy vọng mọi người sẽ ủng hộ mình nha.